Cầu này là cầu Manhattan. Ở phía dưới là đi ngang khu vực phố nào nữa. Đây các bạn nhìn xa đó là cảnh của bên kia, các bạn nhìn cây cầu bên kia đó là Brooklyn Bridge, còn Manhattan Bridge đây. Manhattan Bridge cũng có chỗ đi bộ ha, nhưng mà nó không có phổ biến như là cây cầu của Brooklyn. Cái cảnh, nguyên cái cảnh Manhattan luôn, Manhattan ở đây. Còn đằng xa kia đó là cây cầu, cầu này không phải là William Bridge đâu. Cầu đó William Bridge á, cũng kết nối Manhattan với Brooklyn nè. Cầu này là bắt đầu nó cua xuống hầm lại rồi các bạn. Qua cái cây cầu này mình vô Brooklyn á. Bình thường trước mùa dịch cái xe này muốn kiếm chỗ ngồi cũng khó nha các bạn. Bữa nay ngồi vậy là cũng là tương đối đông rồi đó, nhưng mà cũng ok. Mình ngồi 3 ghế. Đây là một đống đồ mình mua đây các bạn. Bánh. Đây là một túi đồ, một cái ba lô. Mình đi chợ, đi vô công ty xong sẵn ở Chinatown mua đồ luôn. Mình ngồi 3 ghế, bình thường không được vậy nha các bạn. Bình thường mà mình để đồ lên trên ghế ngồi á, nếu mà không có khách, không có người thì không sao. Nếu mà có người mình để như vậy á, có cảnh sát là mình bị phạt á, phạt bao nhiêu mình không rõ nữa. Bây giờ khu này buôn bán nhộn nhịp trở lại rồi các bạn. Thấy không? Đây cũng tương đối khá đông là. Bây giờ mình lại đây mua vịt quay với lại xách xíu về nhà ăn cơm. Bây giờ mua cái gì cũng nè, thấy không? Cũng có tấm ngăn lại hết á. Mình mua một thau xách xíu với lại nửa con gà về ăn cơm tối nay. Giá xách xíu bằng với Chinatown 12 đồng một thau. Căn này bán cũng ngon mà căn ngoài Chinatown cũng ngon. Mua cái này về ăn cơm được rồi. Nửa con gà là tổng cộng là 25 đồng. Ở đây phố xá bắt đầu cũng nhộn nhịp trở lại rồi. Tuy không đông đúc như ngày trước ha, nhưng mà cũng bắt đầu thấy ok. Bây giờ mình đang chờ xe buýt đây. Nguyên cái hàng.
giờ đợi xe buýt thôi. Bây giờ đi xe buýt vẫn còn miễn phí nha các bạn. Wow, xe buýt đông quá. Bây giờ xe buýt đông rồi, không có như trước trước nữa. Bây giờ người ta ngồi đông lắm rồi, mình ngồi sau cuối. Tại vì vẫn còn không phải trả tiền ha, nhưng mà phía trước họ chặn lại á, coi như làm như vậy á, xe buýt họ thất thu tiền nhiều lắm á các bạn. Cứ một người 2 đồng 75. Bởi vì tại sao nói mà cái cơ quan MTA họ bị lỗ lã nhiều, là bị lỗ hơn 90% thu phí á. Cái xe buýt này là không có thu phí nào, thì cái xe buýt kia là cái loại select bus ha. Cái loại đó thì họ trả vé trước khi, trả tiền vé trước khi lên xe buýt. Còn đây thì cái máy trả tiền ở phía trước. Mà bây giờ để bảo vệ những người lái xe buýt đó, thì họ phải cách ly ra, cách ra. Người ta đi thôi chứ không có đông nha các bạn. Tiếp thông thường ở đây là đông. Touch yellow tape to open doors. Doors open. Mọi người lên xe buýt giờ phải đeo khẩu trang đó. Touch yellow tape to open doors. Doors closed. Please exit through the rear door. Đây là trạm siêu thị ở nhà mình, gọi là đó, mình đi lố xe số về mình đi lố trạm, nên mình ngồi xuống ở dưới, giờ mình quay trở lại. Touch yellow tape to open doors. Trạm này bao giờ cũng đông khách á. Tại vì họ xuống rồi sẽ về. Doors closed. Các bạn thấy xe buýt đông người không? Giờ này là còn 5 giờ rồi, ra 5 giờ chiều. Đây là cái tôi chụp. Cái tiệm bán lý mình có quay trước đó rồi. Đây là
Sẵn đây có chiếc xe đổ rác mình cho các bạn xem ha. Đổ rác ở thành phố New York, mấy người làm công việc này cũng cực hơn những một số tiểu bang khác như Cali. Những người ở Cali họ cái xe đổ rác họ tốt hơn ở đây. Ở đây đổ rác mấy người đó phải có sức mạnh lắm á. Các bạn thấy không, đổ nguyên một xe nè. Còn Cali như có năm mình đi qua bên sân phân, họ đổ rác khác với đây. Cái chiếc xe họ có cái cần cẩu trụ vô trong cái thùng rác, bốc lên gì đổ thôi, không phải ở đây phải dùng thể lực á các bạn. Và video mình xin quay tới đây tạm chấm dứt ha các bạn. Đây là cái cuộc hành trình đầu tiên sau cái lệnh cấm ở nhà mà mình phải đi ra ngoài lâu như vậy mấy tiếng đồng hồ bằng xe phương tiện công cộng, từ xe buýt đến xe subway. Thì subway trước mắt thì không có đông người lắm, nhưng mà mình nghĩ tới tương lai khi mở cửa trở lại thì không biết như thế nào. Như hồi nãy bạn thấy đó, xe buýt nó coi như là ngồi gần đầy luôn. Thì một khi mở cửa trở lại, cái lượng người sử dụng xe công cộng sẽ tăng vọt lên và cái khoảng cách xã hội sẽ không có. Cũng trong văn phòng mình cũng chưa có thể về lại nữa. Buổi họp nay bà sếp mình nói là trước mắt có lẽ phải làm ở nhà thêm vài tháng nữa. Thì tình hình như thế nào thì còn chưa biết nữa. Thì video mình chia sẻ tới đây, mình xin được chia sẻ những gì cuộc sống của mình ở New York cho các bạn biết ha. Nó khác với những cái thành phố hoặc cái tiểu bang khác, cái gì họ cũng ra vô bằng xe hơi. Còn thành phố New York thì phương tiện công cộng là chủ yếu subway với xe buýt. Xe hơi thì chỉ khi nào chạy ra ngoài vùng thành phố thôi, chứ ở trong thành phố ít có chạy xe hơi lắm. Mà mình không biết chạy xe hơi, mình có bằng lái đó, nhưng mà mình chạy xe hơi chắc phải nhờ cảnh sát mở đường cho mình đi. Video mình xin chia sẻ tới đây ha. Hẹn gặp các bạn trong cái video kế tiếp. Và mình hy vọng rằng các bạn sẽ luôn ủng hộ mình bằng cách cho mình cái like, cái share và subscribe nếu bạn nào chưa đăng ký. Và nhớ bấm chuông để mà nhận được những video mới. Mỗi khi mình ra video mới các bạn sẽ được thông báo trước ha. Và mình trước khi chia tay mình xin kính chúc toàn thể các bạn khắp năm châu lục địa sức khỏe, dồi dào, an khang, và có một cuộc sống thật là sung túc. Chào các bạn, hẹn gặp các bạn trong cái video kỳ sau nha. Bye bye.